Rồi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Thì trên tay mình là cây Huawei Nova 7 nè các bạn. Cây này thì nó bị tình trạng là các bạn thấy cái nắp lưng của nó bị phập phìu nè. Cái này là do pin phù nha các bạn. Thì cái khách này là người ta mang ra cái cửa hàng điện thoại ngoài nha bạn. Thì cửa hàng nào thì mình cũng không có nói tên. Thì cái cửa hàng đó bảo với khách là do cái dòng này cái nắp sau nó hay bị phù như vậy nên dán keo lại là xong. Nhưng mà nếu như mà các bạn là một người sử dụng điện thoại tai nghe thôi, các bạn nhìn các bạn cũng biết là pin nó phù đó các bạn nha. Thì ở đây thì mình không có ý bóc phốt, nhưng mà mình chỉ nói vậy thôi. Rồi cửa hàng nào mà xem được cái clip này thì rút kinh nghiệm nha. Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay pin nha. Thì các bạn thấy cục pin nó phù lên nè các bạn, các bạn thấy không, nó phù là nó đổi cái nắp lên luôn á. Thì bây giờ để thay được pin thì các bạn mở ốc ra nha. Thì nó cũng đơn giản là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nha. Thì các bạn mở mấy con ốc ra nha các bạn. Thì ở đây nó có một cái socket nè, các bạn mở cái socket này ra nha. Đó, thì ở trên đây cũng vậy rồi. Thì các bạn lấy hai sợi dây đó ra thôi thì chúng ta có thể tháo pin ra được rồi. Pin linh kiện thay thì nó chỉ có một loại thôi nha bạn.
chúng ta dùng keo 3M để cố định lại nha các bạn. Rồi vừa rồi thì mình cũng đã chia sẻ cho bạn cách để bạn thay pin Huawei Nova 3i ha. Thì nếu các bạn thấy video hay hãy like và chia sẻ cho mình nha. Rồi mình cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video mới nhất của mình lần sau nha.